Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở những tập mới nhất, sau khi Tiêu Viêm thành công giải cứu Dược Lão, anh ấy đã ngay lập tức bắt tay vào quá trình luyện chế thân thể cho lão sư. Và trong quá trình luyện chế ấy, cũng nhờ bộ xương cánh tay đấu thánh mà Tiêu Viêm thêm vào, đến khi Dược Lão thành công có được thân thể, ông chẳng những khôi phục lại thực lực lúc đỉnh phong, thậm chí còn đột phá tới bán thánh. Chẳng những vậy, diện mạo của Dược Lão cũng trở lại về trẻ trung vốn có. Quả nhiên, đây là một món hời quá lớn đối với ông rồi đúng không nào? Và liệu rằng sau khi đột phá bán thánh, Dược Lão sẽ mạnh mẽ đến đâu? Ông có bá đạo như thời thanh xuân của mình hay không? Vậy thì ở video này, hãy cùng mình tìm hiểu sơ lược một chút về sức mạnh của Dược Lão sau khi ông đột phá bán thánh các bạn nhé. Và như các bạn cũng đã biết, ở trận chiến đầu tiên ngay khi đột phá, lúc ấy Tinh Vận Các bị hồn điện vây đánh, Dược Lão vừa mới có được thân thể, ông vẫn chưa hoàn toàn thích nghi với cơ thể mới. Ấy vậy mà ông vẫn đánh cho Cửu Thiên Tôn của hồn điện te tua phải gọi Bát Thiên Tôn đến cứu viện. Thế nhưng, cho dù cả hai tên đó có liên thủ tung ra một đòn toàn lực thì vẫn là chưa đủ, chỉ cần một cái búng tay, một đòn toàn lực của bọn hắn đã bị Dược Lão đánh bay. Sau đó, kết cục của hồn điện hôm đó vẫn là thất bại và phải bỏ chạy mất dép. Nhờ vậy, Tinh Vận Các đã được cứu nguy trong gang tấc. Tuy nhiên, cũng không chỉ có trận chiến này đâu. Sau khi cứu nguy cho Tinh Vận Các, Dược Lão cùng Tiêu Viêm lại nhận được tin Mị Độ Toa gặp phải nguy hiểm. Và để chuẩn bị cho trận đấu đầy khó khăn trước mắt, Dược Lão nhờ uy danh của mình đã ngay lập tức chiêu mộ hơn 30 gã đấu tôn cùng Tiêu Viêm trở về Gia Mã Đế Quốc, giải cứu cô vợ Thải Lân trước sự tấn công của hồn điện. Có thể nói lần ra tay này của lão sư oai phong vô cùng. Cũng nhờ vậy, ở lần trở về đó, ngay khi Tiêu Viêm xuất hiện, chỉ cần đứng bên cạnh hắn là 30 gã đấu tôn cường giả, đám người kia hai chân đã run bần bật. Chẳng cần xuất thủ nhiều, đám địch nhân liền bị dọn dẹp nhanh gọn. Nhờ thế, Mị Độ Toa cùng mọi người trong liên minh cũng an toàn. Thế nhưng, sức mạnh cùng danh tiếng của Dược Lão vẫn chưa dừng ở đây. Thời gian sau này, khi Tiêu Viêm cảm nhận được thực lực của Tinh Vận Các vẫn chưa đủ để trực tiếp đối đầu với hồn điện, anh ấy đã đi tới chỗ Bồ Đề cổ thụ để tìm kiếm cơ duyên. Trong chuyến đi này, anh ấy đã đoạt được Bồ Đề tâm. Sau đó, Tiêu Viêm liền trở về Tinh Vận Các để luyện hóa nhằm đột phá đấu thánh. Trong suốt 2 năm Tiêu Viêm bế quan, Tinh Vận Các nhờ danh tiếng của Dược Lão đã không ngừng mở rộng thế lực, khiến cho Tam Các và các thế lực lớn còn lại ở Trung Châu như Thiên Minh Tông đứng ngồi không yên. Chính vì lẽ đó, Thiên Minh Tông đã quyết định làm liều khi liên thủ cùng bang Hà Cốc, Phong Lôi Các và các tông phái nhỏ khác kết thành liên minh. Đến khi đi tới thống nhất, bọn họ lấy tên là Minh Hà Minh, liên minh chống lại Tinh Vận Các, thật giống với sự tình ở tại Hắc Sắc Vực năm đó. Và cũng nhờ có sự kết hợp ấy, Minh Hà Minh đã phần nào kìm hãm lại sự phát triển của Tinh Vận Các. Tuy nhiên, dù đã kết thành liên minh, nhưng Minh Hà Minh cũng chỉ có một cường giả bán thánh, đó là Thiên Minh Lão Quái của Thiên Minh Tông mà thôi. Ngoài ra, lực lượng của hai bên cũng không chênh lệch nhau là mấy. Thậm chí, nếu Tiêu Viêm quay về, đám người kia còn không đủ khả năng đánh bại Tinh Vận Các. Trước tình hình đó, Minh Hà Minh đã nhờ đến sự giúp đỡ của hồn điện nhằm đối chọi trực tiếp với Tinh Vận Các, qua đó gia tăng tỷ lệ thành công trong trận chiến sắp tới. Và tất nhiên, hồn điện cũng đang muốn thừa cơ trả thù Tinh Vận Các, được đám người kia nhờ cậy, bọn họ cũng sẵn lòng. Nhờ thế mà xét theo tương quan lực lượng, Minh Hà Minh đã có tới 3 cường giả bán thánh. Trong đó, Nhị Thiên Tôn của hồn điện đã đạt tới cao cấp bán thánh, còn Tam Thiên Tôn là sơ cấp bán thánh. Và tất nhiên, khi đã có lực lượng hùng hậu đầy mạnh mẽ, Minh Hà Minh không chần chừ mà liền đem quân tiến đánh Tinh Vận Các. Cứ như thế, vừa gặp nhau, vỗ mồm vài câu, trận chiến khốc liệt giữa hai thế lực đã liền nổ ra. Trong trận chiến đó, ngoài cuộc chiến của những vị đấu tôn mạnh mẽ, tâm điểm của sự chú ý vẫn là Dược Lão khi ông phải một mình cân hai bán thánh của hồn điện. Tuy nhiên, cũng nhờ có sức mạnh linh hồn cường đại, đứng trước sự liên thủ của hai tên cường giả hồn điện, Dược Lão vẫn mạnh mẽ đứng vững mà không rơi vào hạ phong. Địch đến thì ông đánh, địch muốn lao tới thì ông đánh bay chúng ra xa, hiển nhiên là chẳng ngán một chút nào. Có thể nói, thực lực của Dược Lão lúc này đã đạt tới đỉnh của bán thánh, các đối thủ đồng giai gần như không có cửa khi đối đầu trực diện với ông. Và cũng nhờ có Dược Lão cân hai để cầm chân địch, Tiêu Viêm đã có đủ thời gian thành công đột phá nhất tinh đấu thánh, thực lực vươn lên một tầm cao mới. Chỉ nhiêu đây thôi, cho dù là đám đấu thánh của hồn điện với Minh Hà Minh liên thủ lại, Tiêu Viêm cũng không thèm để vào mắt. Bởi vậy mà vừa xuất hiện, với lực lượng mạnh mẽ, hai thầy trò cùng toàn bộ người của Tinh Vận Các đã dễ dàng trấn áp Minh Hà Minh, đánh cho bọn người kia phải bỏ chạy mất mật. Cuối cùng, toàn quân đại thắng một cách vang dội, chấn động Trung Châu. Và sau trận chiến đó, thầy trò Dược Lão vẫn chưa muốn dừng lại. Để giải quyết dứt điểm những kẻ địch này, Dược Lão đã cùng Tiêu Viêm dẫn theo lực lượng mạnh nhất đi khắp Trung Châu càn quét. Toàn bộ những thế lực ngày trước từng đối đầu với Tiêu Viêm như bang Hà Cốc, Phong Lôi Các đều bị hai thầy trò Tiêu Viêm diệt tận gốc. Tứ Các bây giờ chỉ còn là cái tên mà thôi. Thời gian trôi qua rất lâu, đến khi Tiêu Viêm đạt tới đấu đế thì Dược Lão cũng thành công đột phá bán thánh, chính thức tiến vào đấu thánh nhất tinh. Có thể nói, sau khi có được thân thể, Dược Lão quá bá đạo đúng không các bạn? So về đồng cấp, đối thủ đúng là không có cửa. Quả nhiên là hào quang lão sư nhân vật chính, ông không sáng thì còn ai sáng nữa đây phải không các bạn? Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy lão sư có cháy không? Comment ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé!
Nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để xem thêm nhiều bài review chất như nước cắt các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các tình yêu ở những video tiếp theo nha.